chương museum, lạy cha chương museum. Amen. À, hôm nay chúng con cùng họp lên đây để kỷ niệm 73 năm ngày cha mất. Cho tan xương đầu rơi, dù đổ máu vẫn không từ nan. Tan cùng chịu đau đớn, luôn ca tụng danh Chúa. Trong lúc tổ cung công, lòng trung tín vẫn không hề phai. Dâng hiến mình cho Chúa, khải hoàn quang vinh. Quang vinh các thánh tử cao Việt Nam, một lòng tin Chúa. Hôm nay nhân ngày kính dỗ lần thứ 73 của cha Francisco Trương Bửu Diệp. Sau đây là nghi thức tế lễ cổ truyền do ban nghi thức Trương Bửu Diệp Foundation thực hiện. Xin mọi người yên lặng, nghiêm trang để bắt đầu nghi thức văn khấn kính dỗ cha Francisco Trương Bửu Diệp.
khởi chứng cổ. Tấm lòng bác ái vị tha,
gội nguồn tư tưởng đậm đà tình thương, lòng từ trong sạch như gương, không pha ác cảm, không vương tư thù. Gió nào lay núi đá cao, và người chí lớn khác nào núi kia. Đức tin thuần nghĩa liệt cương, cha trương khẳng khái, uy hùng điềm nhiên. Tôi sống giữa đoàn chiên, chết cũng giữa đoàn chiên, là chủ chiên. Tôi xin chết thay cho các con chiên tôi. Nam. Nặng mùi đạo, nhẹ mùi đời, gương chém ngang đầu, máu tươi lai láng, xương khô rụng rời. Non 50, sinh ly tử biệt, ngày 12 tháng 3 năm 1946, tức mùng 9 tháng 2 năm Bính Tuất, xả thân vì nghĩa, về cõi Vĩnh Phúc. Hơn thất thập niên qua, gương tử đạo một đời sáng soi, sống đã linh, hát lại càng linh. Chúng con ở chốn dương gian, chín họa ba tai, muôn hung ngàn dữ, lạc lõng không phương hướng, cha soi sáng. Kiếp trần ai gánh nặng hai vai, cha xót thương. Mỗi phút giây hàng vạn nỗi lòng, cha lắng nghe. Bệnh tật lớn đau, cha chữa lành. Tiếng tốt khắp truyền xa, thân thuộc láng giềng, người dưng kẻ lạ, các miền xa xăm, thấy đều cộng hưởng phước lành của cha. Ngẫm nghĩ, sinh lão bệnh tử lẽ thường nhiên, vào sông ra về thân hành viễn xứ, hình suy như giọt sương mai, tử sinh hữu mệnh khởi vi thiên. Sống là gửi tạm, chết là đại quy. Luật nhân quả công bình chẳng bao giờ chật, việc lành dữ do mình tạo tác, sau này mình hưởng hết không sai. Hôm nay thấy đạo huy hoàng, đem phúc lành gieo rắc nhân gian, thâm sâu ơn cha hẳn còn, chúng con nghiệp tục để lòng nhớ mãi. Hình bóng người cứu mạng con chiên, lời ngài biển rộng mênh mông, căn bản làm đầu một chữ thương, thương chúng, thương mình, thương tất cả, mỗi điều hạnh phúc thành đoàn nhân duyên. Chúng con nguyện được sống đời rộng rãi, để theo ngài trên bước đường lành, cho đến ngày bỏ lại chốn lao luân, bốn phương tám hướng gần trời bao la, dọn lòng an tĩnh thanh bình, sưu tầm đạo quả gieo duyên nước trời. Ước gì tinh thần cha Diệp, con cháu noi gương, xây nơi thanh tịnh mười phần trang nghiêm, làng Vĩnh Cửu cha Diệp. Hoa trời dưới cả ngày đêm, mở ra cõi ấy tiếp người vãng sanh, biết bao phước đức nhân nguyên, đã về cực lạc còn phiền não chi.
lễ đàn siêu thoát vong linh, nước gieo kinh nguyệt, gió khua nhạc trời, nén hương bát nước nghìn thu, lời kinh thỉnh nguyện khẩn cầu ơn cha, nơi đây vĩnh viễn bên cha, nơi đây nhang khói phụng thờ ngày đêm. Ngậm ngùi thay, nhìn mây nhìn nước nhớ quê hương, nghẹn ngào xa cách những tiếc thương, cho người dân Việt thôi than khóc, cho trời Nam Việt hết khổ đau. Rồi đây cùng ngồi bên nhau, chung lớp hầm nghèo túng thiếu, hoặc san bằng hố khổ đau thương, chúng con hiện rất hết lòng, nhờ cha phù hộ bớt sầu thân tâm, tạc lòng ân trọng cao thanh, chúng con tâm nguyện phước lành kính dân. Trương Bửu Diệp Foundation cần bái. Và trong ngục tù cùng công, lòng trung tín vẫn không hề phai. Đã có những người dâng hiến bản thân mình cho sự vinh quang của Chúa Cải Hoàn. Nhân dịp giỗ cha, chúng ta cũng tôn vinh những người đã tự vì đạo, một lòng tin Chúa, coi thường tử sinh, luôn kiên trì trong gian khó, luôn anh hùng trong cõi chết, để dòng máu luôn thấm vào sử danh.
Trương Bửu Diệp đã vì đạo Chúa mà thành gương sống chứng nhân. Cha đã vì anh em nên quên thân mình. Cha đã đem chính máu đào của mình làm giá thế mạng lương dân. Hôm nay chúng ta ở đây đồng thanh mừng kính Cha như ngôi sao băng ánh huy hoàng. Cha Phanxicô Trương Bửu Diệp đã chiến thắng ba thù, lưu danh trang sử vàng để vinh quang cho giáo hội Việt Nam. Sử vàng hồi chôn gieo vui trong sương, nồng đàn bài ca mang bao yêu thương, như báo tin mừng cho các muôn phương.
ngày tôi về một đấng anh hùng. Biển mù đêm thâu mưa dầm lê thế, đoàn tụ tràn lan trong cơn hoang hê. Ơn Chúa ban lòng định sẵn muôn đời, thương ban tôi chung ở giữa bao người. Là vì đạo Chúa. Nghi thức văn khấn dỗ cha đến đây chấm hết. Nhân cơ hội này chúng con cảm ơn ban nghi thức đã cho chúng con một nghi thức thật là long trọng, tôn nghiêm để chúng ta tưởng nhớ đến người cha yêu thương, cha Francisco Trương Bụng Diệp. Nhân cơ hội này chúng con cũng gửi lời cảm ơn đến tất cả quý ông bà anh chị em đã chia sẻ thời gian của mình đến với cha hôm nay để cùng mừng ngày dỗ cha. Chúng con cũng nhân cơ hội này để cảm ơn tất cả những người không phải ở đây mà ở từ những cái bang khác, từ những quốc gia khác cũng đến với nhau hôm nay để cùng mừng ngày dỗ cha. Cho con phép cho con hỏi là ở đây có những ai ở bang khác cho con biết, và ở ngoài nữa, tức là hơn 10 người gia đình và người đã đến từ các bang khác. Xin cha nhân dịp dỗ này ban xuống tất cả chúng ta tất cả những cái niềm tin, những khấn nguyện được cha chúc lành.
Và sau đây là phần ăn cỗ dỗ cha. Chúng ta sẽ ra ngoài một chút. Chúng con sẽ sắp xếp bàn để chúng ta bắt đầu tiệc cỗ dỗ cha. Và xin một lần nữa cảm ơn tất cả mọi người đã tham dự ăn cỗ dỗ cha hôm nay. Cha trương bưu diệm, lạy Cha trương bưu diệm.